Xin chào các bạn, mình tên là Lê Sơn Hải Yên. Năm nay mình 6 tuổi, mình đến từ Con Tum. Sau đây mình sẽ hát bài Chú Voi Con. Chú voi con ở bàn đôn, chưa có mẹ nên còn trẻ con. Từ rừng già chú đến với người, rất ham ăn với lại ham chơi. And